Tam Quốc diễn nghĩa chương 5. Cuộc chiến giữa Lữ Bố và ba anh em Lưu Quang Trương vẫn tiếp tục. Bọn vô danh tiểu tốt không phải mộ sợ bọn nguy, còn là ý đông hiếp ích. Mộ hôm nay phải tự hoàn thành, không sát tái chiến. Nếu bọn ta ý đông hiếp ích, có bản lĩnh thì người đứng chạy, một mình ta chiến với người 300 hiệp. Tam Đệ, đừng nóng, phải theo lệnh minh chủ. Tuy đánh bại Lữ Bố, nhưng Hổ La Quan núi hiểm thành cao, khó mà công hạ. Ba anh em Lưu Quang Trương chỉ còn cách về doanh trại. Ba anh em Lưu Quang Trương dừng ở doanh trại Tào Tháo. Ba vị tướng quân, Tào đại nhân đã mở tử yến mừng công ba vị. Trương Phi hớn hở. Chà, mẫu đang giết đến một người, có rượu thịt thì tốt quá. Tam Đệ, đại ca sao thế? Hảo ý của Tào đại nhân, ba anh em xin tâm lĩnh, cần phải hồi trung quân giao lệnh. Lần nữa cảm tạ Tào đại nhân. Ba vị tướng quân. Đại doanh Viên Thiệu, 18 vị chư hầu đang nghị sự trong doanh trại. Tào Tháo nói: Động Trác đến kinh thành, căn cơ chưa vững, Hoa Hùng bị trảm, Lữ Bố đại bại. Giờ chúng ta toàn lực công quan, sẽ cắt đường Tây Lương, dây Lạc Dương. Chưa đến một tháng, kinh thành sẽ đại loạn, Động Tặc sẽ bị bắt. Viên Thiệu tiếp lời: Lời Mạnh Đức rất có lý. Quân ta đi đường xa mệt mỏi, chiến lực giảm, nếu không một lòng cầu thắng e sẽ trái với ý nguyện. Bây giờ không biết lộ chư hầu nào chịu xuất binh trước. Công đầu tốt thế không ai giành sao? Ba anh em Lưu Quang Trương về tới trước đại doanh. Trương Phi hô to: Cho ba anh em mổ 3.000 người ngựa, không chừng hạ được Hổ La Quan tiến vào Lạc Dương. Viên Thiệu tức giận: Là kẻ nào dám ồn ào trước đại doanh Trung quân? Ngộ, người Yên tên là Trương Phi. Lưu Bị cản Trương Phi: Đại ca kéo đệ làm gì? Tam Đệ, ở đây là quân cơ trọng địa, không được xông vào, mau theo ta ra ngoài. Đại ca, thảo phạt Đổng Trác, ai cũng có trách nhiệm, họ không đi, chúng ta đi. Vương Thiệu nổi cáu quát: Hỗn xược, xông vào quân cơ yếu địa, còn dám ngông cuồng. Mổ ngông cuồng gì hả? Vị ca mổ trước đó ôm tụ trảm Hoa Hùng, sau đó ba anh em mổ sát bại Lữ Bố. Mọi người cũng chích mắt thấy cả đấy. Các người không muốn đánh, hay để anh em mổ đánh? Lưu Bị bịt miệng Trương Phi: Các vị đại nhân, Tam Đệ đã tính khó thuần, xin các vị bỏ qua. Giỏi cho một kẻ thô lỗ, sau này ắt là mãnh hổ trung quân. Tào Tháo nói tiếp: Xin minh chủ minh giám, ba người Lưu Quang Trương đúng là có bản lĩnh phi phàm. Lúc này đang là lúc dùng người, chi bằng cho họ mượn binh mã, thắng thì tốt, bại thì cũng không thương nguyên khí. Viên Thiệu nói: Họ viên ta 4 đời tam công, danh môn vọng tộc, chư hầu cũng có sức với triều đình, sao lại bại hoại luân thường, cùng bàn quốc gia đại sự với bọn lỗ mãn? Đuổi ba người họ ra ngoài cho ta. Trương Phi nóng giận: Phi, quốc sự thì làm gì phân quý tiện? Tên cuồng đồ không biết chết là gì. Lưu Bị khẩn cầu: Minh chủ xin bớt giận. Các huynh đệ quyền đức lui xuống, ở đây các tướng bàn đại sự, không được khuyên náo. Còn không chịu lui? Tôn Kiên quay về: Hả? Văn đại bình an trở về, đáng chúc mừng, mời vào tiệc, thiệu kính 3 ly. Viên Thuật chào Tôn Kiên: Văn đại trở về rồi, gần đây vẫn khỏe chứ? Mọi người ngạc nhiên. Trương Phi tiếp tục nói: Những lời bọn ta muốn nói còn chưa xong. Tôn Kiên rút gươm nói: Nhà họ Tôn đời đời trung lương,
nay động tặc loạn quốc, ta và các anh em lên bắt.